Đó là một ngày đẹp trời, nắng dịu nhẹ, gió hiu hiu trên những tán cây hoa sữa giúp hương thơm lan tỏa khắp con ngõ nhỏ nơi gia đình tôi ở. Bố treo lên bức tường phòng tôi một bức tranh sơn dầu mới nhặt được ở cuối phố. Bức tranh có cây táo nở đầy hoa trắng li ti trên ngọn đồi xanh xanh. Xa xa là thị trấn nhỏ với những ngôi nhà ngói phủ rêu phong. Tôi cứ ngắm nghía bức tranh mãi, tới mức bố phải gọi xuống ăn cơm. Tối ấy, khi tôi đang ngồi học bài thì bức tranh bỗng nhiên sáng lung linh một cách diệu kỳ. Tò mò tiến lại nhìn, tôi ngỡ ngàng khi thấy những khung cửa sổ đang lấp lánh ánh sáng. Những chiếc đèn trang trí cũng được thắp lên khiến khung cảnh càng lộng lẫy diệu kỳ. Tôi sững người trước vẻ đẹp và sự biến chuyển diệu kỳ ấy. Tôi tính chạy xuống khoe với bố mẹ thì bỗng nhiên có tiếng hát phát ra từ bức tranh. Tôi nheo mắt nhìn kỹ hơn. Trên cây táo ở ngọn đồi, từ lúc nào đã có một cậu bé cao gầy, tóc vàng, mắt xanh đang hát vu vơ và khẽ nhún nhảy theo một giai điệu lạ lẫm. Cậu ta dường như cũng khựng lại khi nhìn thấy tôi. Cậu ta khẽ vươn tay về phía trước và rồi một điều kỳ diệu đã xảy ra. Cậu ta bước ra khỏi bức tranh và đối diện ngay trước mặt tôi. Trời ơi! Chúng tôi cùng thốt lên và ngỡ ngàng nhận ra có thể hiểu ngôn ngữ của đối phương mà không cần một phương pháp phiên dịch. Không phải tiếng Việt, không phải tiếng nước ngoài. Đó là một ngôn ngữ kỳ lạ mà tôi tự đặt tên cho nó là ngôn ngữ của trẻ thơ. Sau vài phút ngượng ngùng, chúng tôi đã có một cuộc trò chuyện khá thoải mái. Cậu ấy tên Dove, đến từ thành phố xinh đẹp trong tranh, nơi có những chiếc máy bay trao lượn trên bầu trời và sẽ tạo thành những hình vẽ xinh xắn như bông hoa, cây kẹo, đám mây cho đám trẻ nhìn ngắm. Và để chứng minh cho câu chuyện của mình, Dove đã kéo tay tôi tính nhảy vào trong tranh. Thế nhưng do có chút lo lắng nên tôi đã hẹn cậu ấy tuần sau sẽ tới. Thời gian trôi nhanh như thoi đưa. Một tuần cuối cùng cũng qua đi. Tôi háo hức đợi chờ người bạn trong tranh xuất hiện. Mấy nay trời mưa suốt, bầu trời vẫn thường bị bao phủ bởi những áng mây xám. Mưa làm tôi cảm thấy hơi chán nản vì không thể đi chơi vườn thú. Hy vọng thời tiết ở thành phố của Dove sẽ đẹp hơn ở đây. Tôi khẽ liếc nhìn bức ảnh. Những ngọn đèn trong nhà đã được thắp sáng, nhưng những ánh đèn trang trí lại chưa được thắp lên. Gốc cây táo rụng đầy lá vàng, những cành trơ trọi và khô héo. Đồ bất chợt xuất hiện với khuôn mặt có chút buồn phiền. Tôi lo lắng gặng hỏi một lúc lâu, cậu ấy mới cất lời, giọng đầy tiếc nuối. Lần này chưa thể đưa cậu đến thành phố chơi rồi. Những chiếc máy bay đã biến mất khỏi bầu trời. Người lớn bảo phải đợi một thời gian nữa chúng mới trở lại. Tôi khẽ mỉm cười động viên Dove rằng tuần sau, dù máy bay có trở lại hay không, tôi vẫn sẽ đến thành phố của cậu ấy. Vì thứ tôi muốn ngắm không phải máy bay, cây táo hay những ngọn đèn, mà chỉ là được vui chơi cùng cậu. Bỗng nhiên cái bụng của cậu ấy sôi lên ùng ục, làm không khí bất tĩnh lặng đi phần nào. Chúng tôi bất giác cười cùng nhau. Tôi liền đưa ổ bánh mì cho Dove. Chúng tôi vừa ăn chậm rãi, vừa kể cho nhau nghe câu chuyện của tuần qua. Khi Dove rời đi, không hiểu vì sao tôi có chút buồn phiền. Tuy nhiên, tôi chẳng thể nói rõ ra được. Hình như cuộc sống là vậy, đôi khi chúng ta có những nỗi buồn không được định hình, chỉ là buồn mà thôi. Một tuần sau đó, trời liên tục có mưa rông về tối. Những tia sét liên tục lóe sáng trên bầu trời, kèm theo âm thanh đáng sợ khiến tôi đôi lúc giật mình. Vừa mới đây thôi, một tiếng sấm kinh hoàng mới vang lên, làm tôi đánh rơi mấy cái bánh mì để làm quà tặng cho gia đình của Dove. Kéo rèm lại, tôi tới gần bức tranh để đợi chờ cậu ấy tới. Trong bức tranh, tôi đã thấy những chiếc máy bay xuất hiện trở lại trên bầu trời. Trông chúng hơi khác so với ban đầu. Chắc hẳn họ đã nâng cấp để chúng tạo ra được nhiều hình thù đẹp hơn. Khi tôi đang nhìn cây táo héo khô, Đồ bỗng nhiên lao qua tranh khiến tôi có chút hoảng sợ. Cậu ấy vội vã chui xuống gầm bàn, đôi mắt thất thần nhìn xung quanh. Tôi lo lắng vội vàng chạy lại. Cậu ấy giật nhanh cái bánh mì trên người tôi ăn ngấu nghiến. Tôi liền đưa thêm chai nước vì sợ cậu ấy nghẹn. Tôi cuống cuồng hỏi trong sự lo âu, nhưng cậu ấy chỉ liên tục lặp lại câu nói không được tới đó. Nhét thêm vài cái bánh mì khác vào người, cậu ấy khẽ khàng đặt tay lên vai tôi và nói: đừng tới thành phố. Dứt lời, Đô vội vàng di chuyển về bức tranh. Tôi vội vàng giữ tay cậu ấy. Không, tôi phải tới. Thế nhưng cậu ấy gạt tay tôi ra và quát lớn trong tiếng sấm sét xé trời: tôi bảo là không được tới, chúng tôi không đón tiếp cậu. Sau đó, cậu ấy đẩy mạnh tay làm tôi ngã xuống đất. Ngay lập tức, tôi đứng dậy và tóm vào tay Dove khi cậu ấy sắp biến mất vào bức tranh. Tôi có thể cảm nhận một lực đẩy vô hình đang hất mình bay đi thật nhanh. Và khi cơ thể chạm đất, tôi sững sờ trước hình ảnh trước mắt mình. Bầu trời xám xịt và tăm tối, những căn nhà vỡ nát, những con đường không người qua lại. Tôi lang thang đi khắp nơi, cố gắng gọi lớn tên Dove, nhưng không thấy ai đáp lại. Bất chợt từ trên bầu trời, một quả bom khổng lồ được thả xuống. Tôi thấy cơ thể mình vỡ nát thành từng mảnh nhỏ cùng những cơn đau tột cùng. Tôi giật mình tỉnh dậy.
thấy toàn thân mình còn lành lặn. Cảm giác lúc nãy thật đau đớn và đáng sợ. Sau khi lấy lại bình tĩnh, tôi nhìn quanh và thấy mình đang ở trong một căn phòng nho nhỏ. Trên bàn ngổn ngang sách cùng những giấy tờ đang ghi chép. Tôi liền tiến lại mở ra đọc. Theo đó, những người trong bức tranh là những phù thủy bị nguyền rủa. Họ sẽ phải sống trọn đời trong bức tranh. Mỗi tháng, ngôi làng sẽ bị máy bay thả bom phá hủy một lần. Toàn bộ dân làng sẽ phải trải qua cái chết rồi lại bắt đầu một vòng lặp mới. Bằng những nỗ lực của mình, mọi người thường xuyên nghiên cứu cách để có thể thoát khỏi lời nguyền. Và tôi hình như đã tìm ra được phương pháp khi tạo ra được cây táo để nhảy sang thế giới thực trong thời gian ngắn. Hắn sẽ gắng kiếm một nạn nhân tự nguyện vào bức tranh để bản thân được tự do. Đọc tới đây tôi gần như chết lặng. Dường như tôi đã dễ dàng trở thành nạn nhân của hắn. Tôi chán nản nhìn quanh căn phòng, hãi hùng dừng lại ở tấm gương khi nhận ra mình có thân hình của Dove. Vậy là hắn không chỉ lừa được tôi vào tranh mà còn hoán đổi được cơ thể với tôi. Trong khi tôi phải khốn khổ trong vòng lặp này và đợi chờ cái chết một lần nữa, hắn đang vui vẻ sống cuộc đời của tôi. Chắc chắn hắn sẽ không tự nguyện vào bức tranh một lần nữa. Thế nên tôi sẽ phải tìm kiếm người thay thế rồi mới xử lý hắn sau vậy.